Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc, tiếp nối chủ đề nhạc cổ điển trên màn ảnh. Chủ đề hôm nay của mình sẽ là Frédéric Chopin. Cũng như những nhạc sĩ khác, hãy bắt đầu với những bộ phim về tiểu sử của Chopin. Với một cuộc đời đa sầu, đa cảm, những bộ phim về ông thường sẽ mang âm hưởng tình cảm nhẹ nhàng, có phần bi thương, như A Song to Remember. Hay bộ phim La Note Bleue kể về những ngày cuối đời của Chopin. Được mệnh danh là nhà thơ của đàn dương cầm với những tác phẩm chủ yếu dành cho piano, nên hoàn cảnh sử dụng nhạc Chopin trong phim cũng khác với những nhạc sĩ khác. Mặc dù cũng có những tác phẩm được trình diễn trong phòng hòa nhạc, nhưng âm nhạc của Chopin lại được sử dụng nhiều hơn trong những cuộc thi âm nhạc, ví dụ như trong Shine. Hay trong The Passion of Augustine. Hay được trình diễn bằng violin trong The Karate Kid. Hoặc qua một phần thi ballet trong La Bohème. Những giai điệu đẹp như một giấc mộng êm đềm. Trong bộ phim Giấc mơ, đạo diễn Akira Kurosawa đã dùng nhạc Chopin để bước vào bức tranh đồng quê thanh bình. Sự yên bình cũng được thể hiện qua ánh mắt đắm đuối của người đàn ông khi nghe tiếng đàn của người thương trong bộ phim Pandora. Đi đến cuối cuộc đời, người ta cũng cần một chút yên tĩnh để ngẫm nghĩ. Nhân vật của Jack Nicholson trong phim Five Easy Pieces trình diễn tác phẩm Prelude số 6 của Chopin trên nền những bức ảnh từ thuở ấu thơ đến khi trưởng thành. Đó như thể là sự nhìn lại cả một đời người, không chỉ là cuộc đời của nhân vật, mà còn là cuộc đời của chúng ta. Một cuộc đời có cả hạnh phúc lẫn cô đơn. Đằng sau sự thanh bình trong giai điệu là sự cô đơn mà hầu hết ai cũng có thể cảm nhận khi nghe nhạc Chopin. Ví dụ như trong cảnh phim sau, trong bộ phim Chiến tranh lạnh, tuy giai điệu dữ dội, nhịp điệu nhanh, nhưng mình lại chỉ thấy nỗi cô đơn dâng trào. Hay một phân cảnh khác trong bộ phim France. Cảnh này là cảnh đôi vợ chồng người Đức mất con trai trong chiến tranh. Họ đang cùng nghe một bản nhạc Chopin mà con trai họ từng chơi, qua phần trình diễn của một chàng trai người Pháp. Chàng trai này cũng chính là người lính đã giết chết con trai họ trên sa trường.
và bản thân anh, với mặc cảm tội lỗi, cũng không thể hoàn thành bản nhạc. Một bản nhạc khác cũng dữ dội không kém, đó là bản Prelude số 24, do chàng trai tên Khuyến đàn trong bộ phim Mùi đu đủ xanh của đạo diễn Trần Anh Hùng. Ban đầu khi vị hôn thê đứng bên cạnh, bản nhạc dữ dội nhưng không có cảm xúc. Nhưng sau đó lại dịu dàng trở lại khi cô Mùi xuất hiện. Một bản nhạc đặt dấu chấm hết cho một mối quan hệ và mở đầu cho một mối quan hệ mới. Ngoài nỗi cô đơn, sự dịu dàng của Chopin còn đặc biệt được dùng để tạo sự tương phản với cảnh phim. Ví dụ như cảnh sau trong Bad Santa. Hay ở phân cảnh này trong bộ phim The Deer Hunter, những chàng trai nghe nhạc Chopin trước khi ra chiến trường, bản nhạc trái ngược với tương lai đen tối phía trước. Cũng về đề tài chiến tranh này, trong bộ phim Điệu Vance với Bashir của đạo diễn người Israel, Ari Folkman, hình ảnh người lính trên chiến trường chiến đấu trên nền bản Vance của Chopin có thể nói là một trong những phân cảnh ấn tượng nhất phim. Và cuối cùng là bộ phim sử dụng nhạc Chopin được biết đến nhiều nhất, The Pianist. Dựa trên một câu chuyện có thật về sự sống sót thần kỳ của nghệ sĩ dương cầm người Ba Lan Władysław Szpilman trong khoảng thời gian bị phát xít Đức chiếm đóng. Mặc dù lấy bối cảnh chiến tranh, thế nhưng khác với các dòng phim phản chiến, điểm đặc biệt nhất của The Pianist là chỉ xoay quanh khát vọng sinh tồn của một người đàn ông bình thường mà thôi. Mặc dù tên phim là nghệ sĩ dương cầm, nhưng trong bộ phim mình chỉ nghe thấy tiếng đàn của người nghệ sĩ này đúng 3 lần. Lần đầu là khi anh còn tự do, lần thứ hai là lúc anh đàn cho viên sĩ quan người Đức, và lần cuối là khi hòa bình lặp lại. Khi chiến tranh nổ ra, Szpilman đã trải qua những ngày cận kề cái chết, cho đến khi anh vô tình gặp Hosenfeld, một sĩ quan Đức Quốc xã. Tưởng chừng đó là giờ phút cuối đời của nghệ sĩ người Ba Lan, nhưng Hosenfeld là một người yêu nghệ thuật. Khi biết được mình đang gặp một nghệ sĩ dương cầm, viên sĩ quan Đức thay vì tặng anh một viên đạn vào đầu để yêu cầu anh chơi nhạc. Trước đó, bản thân Szpilman cũng đã từng nghe Hosenfeld đàn bản Sonat Ánh Trăng của Beethoven, một nhạc sĩ người Đức. Và sau 4 năm gặp lại cây dương cầm, Szpilman đã chọn bản Ballad số 1 của Chopin, một nhạc sĩ người Ba Lan, để trình diễn. Bản nhạc thể hiện nỗi đau đớn và sự căm hận chiến tranh đã cướp đi của ông quá nhiều điều quý giá. Hai người đàn ông ở hai bên chiến tuyến nhưng lại đồng điệu trong tâm hồn, bỏ qua mọi sự đối địch, cùng thưởng thức một bản nhạc. Có lẽ đó là hình ảnh xúc động nhất phim. Cũng nhờ sự đồng cảm này đã khiến Hosenfeld giúp đỡ Szpilman tồn tại trong những ngày cuối cùng tại Ba Lan. Khoảnh khắc âm nhạc vang lên, dường như không còn ranh giới về quốc gia, dân tộc, tư tưởng nhiệm vụ hay bất cứ rào cản nào. Giữa hai con người xa lạ chỉ còn tình yêu thương. Chiến tranh có thể cướp đi nhiều thứ, nhưng không bao giờ có thể xóa bỏ những giá trị nhân văn trong mỗi con người. Và trong chiến tranh, ngoài những anh hùng,
những kẻ thù vẫn còn đó, những con người chỉ mong được tồn tại như đại đa số chúng ta, để ngày mai còn có thể được sống và được yêu.